các cô chú, các anh chị và các bạn. Mình tên là Katri. Mình đang làm việc cho trường Đại học Công nghệ Karelia. Ngồi bên tay phải của mình là cô Auli, cô ấy phụ trách về tuyển sinh của trường. Và ngồi bên tay trái của mình là cô Sophia, cô ấy cũng phụ trách về tuyển sinh của trường. Chúng tôi, mình, Auli và Sophia rất vui khi được gặp các bạn ngày hôm nay. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cho các bạn xem về video lời chào của thầy hiệu trưởng của trường Đại học Công nghệ Karelia với các bạn. Sau đó thì mình sẽ cho các bạn xem video làm sao mà chúng ta có thể đăng ký vào trường Đại học Công nghệ Karelia. Và cái video thứ ba là các bạn alumni của trường đã nói gì sau khi các bạn học xong ở trường và các cơ hội mà các bạn đã nhận được là như thế nào. Thì sau khi các bạn xem xong 3 video, mình sẽ trình bày rất là sơ lược với các bạn về trường Đại học Công nghệ Karelia, cũng như là thành phố Joensuu, cũng như là các chương trình mà chúng ta đang có để các bạn có thể đăng ký vào. Và xong cái phần trình bày của mình thì các bạn xin vui lòng hỏi bất cứ câu hỏi nào mà các bạn có. Mình, Auli và Sophia sẽ trả lời cho các bạn. Bây giờ chúng ta bắt đầu xem video thầy hiệu trưởng chào chúng ta nhé. Chúng ta bắt đầu video đi các bạn. Hello, my name is Petri Raivo. I am the president of Karelia University of Applied Sciences. Or you can just call me Petri, because here in Finland we all call everyone by their first name, regardless of the status or hierarchy. It is a part of the Finnish ease and cozy way of life. Friendliness, trust and horizontal democracy that I want to invite you to experience here in Finland. In many ways, Finland is one of the safest and most advanced countries in the world. Whether it is the transparency of society, freedom of the press, the functioning of the legal system, the status of women, or the coverage of education and literacy. We have once again been chosen in 2022 the happiest nation in the world. It's 5 times in a row. So make a wise decision and come to study in Finland. And if you come to Finland, come to us Karelia University of Applied Sciences at North Karelia, because here we have everything. A top-notch University of Applied Sciences, a vibrant but safe city of students with all services, and all this surrounded by outstanding and pure northern nature and its 4 seasons. Come and experience a warm and bright summer and a real snowy winter. Come and study with us to become the top expert. And if you enjoy yourself here, you can also stay here after your studies and build your future in the happiest country of the world. Welcome to study in Karelia. Studying at Karelia UAS is comfortable, fits my needs, organized, working accordingly to a plan. Cooperation. It is easy to make friends and work together. connected to working life. I am becoming a professional. The studies. There are a lot of courses and they are versatile. You have the possibility to choose courses outside of your major. And the teachers are experts in their fields. The best things about Joensuu City, Finland. It is easy to get around. Everything is near. The nature here is amazing, stunningly beautiful. Winter here. Unique. Summer, never sit in sun and the lakes. With friends. Let's craft a better tomorrow. Together! Hi, I'm Chang and I'm a project assistant at the Karelian Institute of the University of Eastern Finland. So what I'm doing here is I take care of all communication related activities for several EU-funded projects. On the side, I'm also doing my master's in international strategy and sustainability at Hanken School of Economics. During my high school, I have always wanted to study business and I wanted to do it in English. So Finland has
a wide range of University of Applied Sciences that provide these programs. So I took the entrance exams and I got into Karelia. So in a way also it was Karelia that chose me. So often you start from the basic with your bachelor and then you narrow down to a specialization in your master, and that's what we did with the business program at Karelia. So we had a wide range of courses in different topics. Most of them, I guess, were more sales and marketing focused. And then in our second years, then we navigated towards more group works in contrast to the exams that we used to do in our first year. So often we were put in a group of 4 to 5 students, and then we choose a company and build a case around it according to the subject. And I really like the practicality of it. Of course, it's more applied because Karelia is a University of Applied Sciences. I just like the idea that we are actually working with people and we are actually working on something that is real life. Thanks to my study, I have always been used to working in a group and working with international people from the start of my career. And in addition, when I was looking for any internship in my third year, the nature of the international business program certainly make it easier because I was more flexible. I could do basically any internships that I want. So I did one in accounting, I did another one in sales, and then I did my final one in business development. We were lucky to have had a lot of chances to travel abroad for study. So I did my exchange study in Belgium, and then we had a course in entrepreneurship and communication in Germany, and then I had another accounting course in Greece. So these are some of the experience I really cherish in Karelia. I would say for the future applicants, again, the group work is a very big component of your study and of any of your future study and of your job. So I would say that prepare or practice for that part of the entrance exam very well. Then this is where you will be spending 3.5 years minimum of your life. So yeah, take the opportunity, talk to people, talk to the teachers, especially network to the teachers. Karelia is having more and more international courses, as I have heard. So yeah, take opportunities of that. Xem xong video các bạn thấy như thế nào? Thì rõ ràng là như chúng ta đã từng nói, ông bà của chúng ta từng nói là đầu tư cho giáo dục là đầu tư hàng đầu, là dạng đầu tư nói chung là rất là thông minh nhất, phải không các bạn? Thì nếu các bạn mơ ước có một tương lai tươi sáng ở Phần Lan, có việc làm ở đây, thì các bạn nhớ chúng ta đến học ở trường Đại học Công nghệ Karelia nha. Bây giờ thì mình sẽ trình bày cho các bạn nghe về các chương trình của trường Đại học Công nghệ Karelia.
các bạn có nghe mình rõ không? Hy vọng là sẽ không có bị trục trặc kỹ thuật, bởi vì mình đang ngồi ở phòng thu ở trường Đại học Công nghệ Karelia ở Phần Lan đó. Mình nói tới một phần thật sự rất là hấp dẫn với các bạn. Các bạn nhìn kỹ trên màn hình giùm mình nha. Thì cái phần cái cột thứ hai á, full tuition fee, tức là phần học phí của trường, và cột thứ ba là cái phần mà học phí đi kèm với học bổng. Nghĩa là làm sao? Các bạn nhìn thử năm đầu tiên early bird, nếu như các bạn trả tiền học phí rất là nhanh trong vòng 14 ngày thì thầy hiệu trưởng lập tức tặng cho các bạn 50% số tiền học phí cho các bạn. Tức là chúng ta chỉ trả phân nửa số tiền học phí cho các bạn ạ. Nhớ là chương trình IB International Business và Industrial Management, cái phần nếu các bạn nhận được scholarship ngay lập tức thì các bạn chỉ có trả 4.500 euro thôi, và chương trình ICT sẽ là 5.000 euro. Và đến năm thứ hai, các bạn nhớ mình nói với các bạn là cố gắng học tiếng phần, học thật là nhiều vào. Khi các bạn đạt được tiếng phần trình độ A2.1 thì lập tức các bạn lại nhận được 50% tiền học bổng, có nghĩa là các bạn chỉ đóng phân nửa tiền học phí cho các bạn ạ. Đến năm thứ ba, các bạn nhớ là học chương trình của mình rồi các bạn học luôn tiếng phần thật là xuất sắc. Nếu các bạn đạt được tiếng phần A2.2 thì các bạn lại tiếp tục nhận được học bổng của trường. Mình chưa có từng thấy trường nào mà tặng nhiều học bổng cho học trò như thế. Đến năm thứ tư, nếu các bạn after graduation, nếu các bạn tốt nghiệp thì thầy hiệu trưởng lại tiếp tục tặng tiền, tặng scholarship học bổng cho các bạn lại tiếp tục nhận được tiền sau khi các bạn ra trường. Và nếu nhìn ở cái cột cuối cùng final thì rõ ràng nếu bạn là một sinh viên rất là quyết tâm, bạn học thật nhanh, tiếng phần của bạn thật giỏi, trường tặng cho bạn rất nhiều học bổng từ năm số 1 đến năm số 4. Rồi các bạn ra trường, các bạn tìm việc làm, trong vòng 2 năm các bạn được nhận vào ở một công ty danh tiếng của Phần Lan, thì điều này còn gì bằng nữa hả các bạn? Và nhớ là trong thời gian khi các bạn học ở đây thì các bạn đều nhận được subsidy của chính phủ Phần Lan, gọi là tài trợ. Có nghĩa là tiền ăn các bạn được chính phủ Phần Lan trả cho phân nửa, tiền tàu, xe, thậm chí các bạn đi cắt tóc, các bạn đưa thẻ sinh viên người ta vẫn có thể giảm giá được cho các bạn. Thì nếu mình nhìn kỹ tất cả các chi phí ở đây thì các bạn có thể thấy rằng là Phần Lan và Karelia thực sự rất ưu đãi cho các bạn. Những gì các bạn nhận được từ Karelia, Đại học Công nghệ Karelia rất là lớn, đó là cơ hội của cả một cuộc đời. Mình nói tiếp là chúng ta sẽ apply như thế nào. Thì các bạn nhớ có cái deadline của chúng ta lịch từ ngày 4 đến ngày 18 tháng 1 năm 2023. Các bạn nhớ vào trang web studyinfo.fi để các bạn apply cho chương trình mà mình yêu thích nha. Và các bạn có thể tìm hiểu được nhiều thông tin hơn về các kỳ thi bằng trang web www.uasinfo.fi. Rồi, mình sẽ nói cho các bạn nghe về kỳ thi đây. Kỳ thi thì nếu các bạn nào có nguyện vọng thi vào International Business hoặc là cử nhân của Industrial Management, các bạn sẽ phải đi qua 2 công đoạn. Giai đoạn đầu tiên là các bạn sẽ tham gia vào written examination của kỳ viết vào tháng 8, vào ngày 8 tháng 2 năm 2023. Và sau khi các bạn đã đậu được cái kỳ thi này, nó sẽ đến một cái kỳ thi thứ hai, đó là phỏng vấn trong nhóm. Phỏng vấn trong nhóm thì sẽ bắt đầu từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 3 năm 2023. Nếu các bạn có câu hỏi thì các bạn có thể hỏi cô Oli hay là cô Sophia sau khi mình trình bày xong. Thì các cô sẽ giải thích cho các bạn rõ ràng hơn. Và những bạn nào có nguyện vọng thi vào chương trình cử nhân của ICT thì phần thi này nó hơi khác một tí, là thầy sẽ cho các bạn một cái course book, quyển sách là Computer Science and Overview. Các bạn đọc trước ở nhà và các bạn nhớ làm bài tập online. Thì sau khi các bạn hoàn thành thì các bạn đã nhận được 5 tín chỉ của cái khóa học gọi là Introduction to Computing. Thì
số 1, các thầy sẽ chọn ra các ứng cử viên để tiến hành group interview, phỏng vấn trong nhóm. Thì sau khi phỏng vấn trong nhóm thì các thầy có thể chọn 80 sinh viên các bạn đã đạt tiêu chuẩn để các bạn tham gia vào chương trình này. Thì như mình đã nói với các bạn là ở Phần Lan nhu cầu tuyển người rất là lớn, cho nên các bạn cố gắng nắm bắt cơ hội của mình. Và trường đại học công nghệ Karelia rất là active trên các social media channels, ví dụ như là Facebook, Instagram, nên các bạn vào và các bạn nhấn follow trường của mình nhé. Nếu các bạn có câu hỏi gì thì các bạn xin vui lòng email cho email mình viết ở dưới đây, admissions@karelia.fi. Mình trình bày xong rồi đó, không biết là mình có nói nhanh quá không? Bây giờ thì sẽ đến phần hỏi, thì các bạn đừng ngại, thì có cô Sophia và cô Auli ở đây, các cô sẽ trả lời cho các bạn rất là cặn kẽ các câu hỏi của các bạn. Cảm ơn các bạn đã nghe mình. Các cô chú, các anh chị và các bạn, Katri lại tiếp tục ngồi ở đây và nói chuyện với các bạn. Thì hồi nãy mình thực sự xin lỗi các bạn vì có một cái lỗi kỹ thuật ở xa, cho nên là chắc là các bạn có phần các bạn nghe được mình nói, có phần không nghe được, thì mong các bạn thông cảm. Bây giờ thì chúng ta trở lại studio với cô Auli và cô Sophia. Các bạn, các cô chú, các anh chị đừng ngại, chúng ta đặt câu hỏi. Chúng ta sẽ cố gắng trả lời cho các bạn. Chúng ta bắt đầu nhé. Okay, a bit maybe in English. Yes, thank you very much, Katri, for being our host and for giving presentation. We're still waiting for your questions in the chat. We don't have them yet, but hopefully you have plenty of time to ask your questions. We will now go through some of the frequently asked questions that we received in advance before this event, so we can discuss them together, and Katri will help to translate them in Vietnamese. Yes. So maybe we can start with the first question that we have here in the list. So, Audi, who is eligible to apply to Karelia University of Applied Sciences, and is there any age limit? First of all, there is no age limit for applying, and you can apply to Karelia University of Applied Sciences if you have completed upper secondary education, or of course if you have completed a bachelor's degree or master's degree, you are welcome to apply to us. Thì các bạn nhớ là không có giới hạn tuổi tác gì. Nếu như các bạn đã hoàn thành xong chương trình học cấp 3, các bạn có thể là hoàn thành xong thạc sĩ hoặc là tiến sĩ cũng được nữa. Nếu các bạn muốn apply vào Đại học Karelia thì các bạn apply nhé. Okay, when is the application period for the degree program taught in English? Application period takes place in January, on 4th to 18th of January. Thì cô Auli mới trả lời là các bạn nhớ cái ngày chúng ta sẽ bắt đầu apply, đó là từ ngày 4 đến ngày 18 tháng 1 năm 2023. Nên các bạn nhớ nha, ngày này rất là quan trọng. Chúng ta không được miss the deadline. Okay, now maybe the most important question is how to apply. So what the student needs to do in order to fill in an application to our university. First of all, you must apply during the application period, and the applications must be submitted on the website of studyinfo.fi. Chuyện đầu tiên là các bạn phải apply, đăng ký vào đúng thời gian từ ngày 4 đến ngày 18 tháng 1 ở trên trang web www.studyinfo.fi.
Application form is filled in online. You don't need to send paper applications. Và các bạn nhớ là hoàn toàn là trên mạng online nên các bạn không cần phải gửi giấy tờ gì. Các bạn chỉ cần upload các thông tin mà các bạn có vào cái phần application của mình. You can choose up to 6 study programs to the application form, and you can fill in only one application form during the application period. Các bạn có thể chọn 6 chương trình học khác nhau để apply cùng một lúc các bạn ạ. Okay. Yeah. So then can you please explain us a little bit more about, so one of the selection methods is the international UAS exam for the degree programs of international business and industrial management, and then for the program information and communication technology, the selection method is online course. So could you a little bit tell us more about these selection methods? Yes. Okay, so for the international business program and industrial management program, we are using the international USA exam, as Sofia mentioned. It is an online entrance examination which takes place on 8th of February. And after that, there will be interviews, group interviews in March. Các bạn nhớ là với chương trình International Business và Industrial Management thì chúng ta sẽ apply, sau đó thì các bạn sẽ tham gia vào một cuộc thi viết vào ngày 8 tháng 3. Sau đó thì các bạn sẽ tham gia vào một cuộc thi gọi là group interview với hai cái chuyên ngành này các bạn nhé. After the application period, you will receive an invitation to participate to the online entrance examination, and you can take the entrance examination, for instance, at your home with your own computer. Thật là dễ dàng để thi đậu vào trường Đại học Công nghệ Karelia. Các bạn chỉ cần có internet và có máy tính của mình và ngồi ở trong phòng thì các bạn đã có thể apply được rồi. And best qualified applicants who have passed the first part, the written examination, will be invited to the group interviews later on in February. Thì cô Áo Ly nói là sau khi mà thi viết xong các bạn đậu rồi thì các bạn sẽ được mời phỏng vấn trong nhóm. Yeah, that's how it goes with the international business and industrial management program. And as for our ICT program, we have a different method of selecting students. Thì cái cô Áo Ly vừa nói là dành cho chương trình International Business và Industrial Management. Đối với chương trình ICT thì nó hơi khác một chút các bạn ạ. Yes. For our ICT program, we are selecting students based on the online course. Với chương trình ICT thì các bạn sẽ được chọn bằng cách là tham gia vào khóa học online. Online course is a study module or a course which you can participate in your home, for instance. Yeah. Thì các bạn nhớ là để thi vào chương trình ICT thì các bạn cũng cần một cái máy tính và internet thật tốt và ngồi trong phòng của các bạn để mà hoàn thành cái khóa học online này. After the application period, you will receive instructions on how to participate to the online course, and the length or the duration of the online course is approximately 6 weeks. And during that time, you will complete several tasks within the course. Thì sau khi các bạn apply, các bạn sẽ nhận được thông tin của cái khóa học online này. Thì khóa học online này sẽ mất các bạn khoảng 6 tuần mà các bạn có thể làm nhanh hơn về các cái bài tập mà các bạn phải làm. Course and the tasks in it will be evaluated, and the best qualified applicants will be invited to the group interviews, and they will be held in March. Các thầy cô của trường Đại học Công nghệ Karelia sẽ check bài làm của các bạn. Sau đó thì các thầy cô sẽ mời các bạn đi phỏng vấn vào tháng 3. Yes. And we will start publishing the student selection results in April. Và các bạn nhớ tháng 4 là tháng rất là hồi hộp, bởi vì là tháng mà trường Đại học Công nghệ Karelia sẽ gửi cho các bạn thông báo trúng tuyển đấy, nếu mà các bạn đạt được tiêu chuẩn của trường và các bạn pass được các kỳ thi. Yes, and I wanted to add a little bit to this online course description is that there is a book available for which you can take a look already now, because it is
you can find the information about it on study info, and I will also send now in the chat the name of the book, so you can get acquainted with it already now, and will help yourself with the preparation for this online course. Đối với chương trình ICT thì cô Sophia đã gửi cho các bạn tên của quyển sách, và các bạn thực sự đã có thể cập nhật vào quyển sách này để các bạn học trước khi mà các bạn có thể apply nữa kìa. Yeah. And may I add? As for the international USA exam, there is no book requirement, so you don't need any book for that. Các bạn nhớ là cô Sophia và cô Auli nói đối với chương trình ICT thì các bạn sẽ có một quyển sách để các bạn đọc, nhưng mà với chương trình International Business và Industrial Management thì các bạn sẽ thi chính thức để vào trường nha. Thì nó hơi khác một tí, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ không khó với các bạn đâu. Okay, and now Auli, could you please tell us more about another selection method, which is SAT test? So how does that work, and what people need to know here if they want to apply via this selection method? Yes. For international business and industrial management programs, we are also choosing applicants based on their SAT test results. Nếu bạn nào mà không thích thi cử và nói chung là chúng ta run thì chúng ta có thể thi SAT test, có nghĩa là các bạn tham gia vào cuộc thi này, các bạn có kết quả SAT và các bạn gửi cho trường. So if you already have participated the SAT test, you can ask the test provider to send your results to Karelia, or if you haven't participated in the test yet, so you may book appointment for that and take the test. Đối với SAT thì các bạn có thể thi trước, rồi các bạn nhờ gửi cái kết quả của nhà tổ chức của SAT gửi thẳng cho trường Đại học Công nghệ Karelia. Karelia's designated institutional code is 7782, and you must give that code to the test provider so that we can receive your results on time. Thông tin này cực kỳ quan trọng. Đối với những bạn thi SAT, các bạn nhớ đưa cái code của trường Đại học Công nghệ Karelia là 7782 cho nhà tổ chức để họ có thể gửi cho trường Đại học Công nghệ Karelia. Mình nói lại, cái code của trường Đại học Công nghệ Karelia là 7782. And the test results must be received by us by 3rd of April 2023. Và các bạn nhớ là kết quả SAT các bạn phải gửi cho trường Đại học Công nghệ Karelia càng sớm càng tốt. Và nhớ là cái deadline là cái ngày cuối cùng mà cái kết quả này phải được gửi đến trường của mình là vào ngày 3 tháng 4. Và nếu mà được thì các bạn nên gửi sớm hơn nha, đừng có đợi tới deadline các bạn ạ. We are using the test sections of evidence-based reading and writing and math in the SAT test, and in the both sections you must receive 500 points in order to be qualified to our program. So the total minimum requirement for the SAT points is 1,000 points. Thì các bạn nhớ là cái kết quả SAT của các bạn phải nên đạt từ 1.000 điểm trở lên. Yeah, okay. And what about the documents that an applicant needs to attach to the application form? Yes. When you're filling in the application form, you must attach a copy of your passport to the application form, and also copies of your graduation certificates from the higher secondary level education, or then of course if you have completed a bachelor's degree or master's degree, you must attach copies of those. And if the documents are not in English or Finnish or Swedish, you must have an official translations of the documents in one of those languages. Khi các bạn nộp hồ sơ, nói đến nộp chứ thực ra là các bạn upload, các bạn gửi bằng đường file cái passport của các bạn và cái chứng chỉ của các bạn hoàn thành trường phổ thông trung học, hoặc là chứng chỉ master hay PhD của các bạn cũng được. Và nhớ là bảng điểm nữa 1, 2, 3. Nhưng mà các bạn nhớ là tất cả các bảng điểm hay là chứng chỉ của các bạn phải bằng tiếng Anh, hoặc nếu không bằng tiếng Anh thì các bạn nhớ đi dịch công chứng nha. The application period ends on 18th of January at 3 p.m. Finnish time,
but you have after that 1 week time to complete your application with those documents. So the attachments must be enclosed to the application form by 25th of January at 3 p.m. Finnish time. Ngày 18 tháng 1 là ngày mà các bạn phải hoàn thành, các bạn phải apply xong cái phần của mình. Và các thầy cô ở đây cho các bạn thêm 1 tuần nữa, tức là tới ngày 25 tháng 1. Cái application của các bạn phải thực sự hoàn chỉnh với tất cả các tài liệu mà đã được công chứng vào cái phần application của mình. So Katri already explained in the presentation about the tuition fee and scholarship system that we have. However, we do receive many informations about how the tuition fee can be paid, and also whether it can be paid with installments or not. And I'm kind of elaborate here because the question is, so when a student, for example, receives this scholarship, so the early bird scholarship, can these be paid in installments, or the sum needs to be paid once, like so this the tuition fee with the scholarship, whether it needs to be paid once or whether that sum can be paid with installments or not. So could you please help us here and explain to everyone in detail? Yeah. Cô Sophia nói về cái chuyện trả học phí, bởi vì mình mới nói với các bạn về học bổng, rồi mình nói về học phí thì cô ấy bảo là thế thì nếu các bạn nhận được học bổng ngay lập tức, gọi là học bổng early bird, thì các bạn sẽ phải trả cái học phí, rồi các bạn nhận học bổng như thế nào? Thì cô Auli sẽ trả lời cho các bạn. So when you are accepted to Karelia University of Applied Sciences, you will receive instructions on how to pay the tuition fee. Tuition fee can be paid in 2 installments. First part must be paid when you're accepting the study place, and the second part is due at the end of the year. Khi các bạn nhận được thư mời nhập học thì các bạn có thể trả học phí bằng 2 phần, tức nghĩa là chia riêng nhỏ làm 2 phần. Phần đầu tiên các bạn có thể trả ngay để các bạn có thể nhận được cái thư mời nhập học và cái chỗ học của mình. Và phần số 2 các bạn có thể trả sau vào chẳng hạn giữa năm chẳng hạn. We are offering an early bird prize for new students. It means that if you accept the offered study place and pay half of the tuition fee within 14 days from the date of the acceptance, you will get the first study year with a 50% discount. Nếu các bạn chỉ cần trả học phí trong vòng 14 ngày sau khi các bạn nhận được thư mời nhập học của trường, lập tức các bạn nói là ok, mình muốn học và accept, các bạn chấp nhận cái chỗ học của mình tại Karelia, thì cô Auli sẽ dành cho các bạn 50% học bổng, là cái phần học phí của các bạn chỉ trả có 50% thôi. So it means that let's say that if you're accepted to industrial management program, and the price for that, the tuition fee for that program is 9,000 euros per academic year. So when you're accepting the study place within 14 days, you pay half of the price, 4,500 euros. By the time that you're accepting the study place, and that's all for the first academic year. So the spring semester is covered by the early bird price, so you don't need to pay anything more for the first academic year. Cô Auli cho các bạn một ví dụ, thí dụ như là học phí của chương trình Industrial Management là 9.000 euro. Sau đó nếu các bạn accept, các bạn nhận cái chỗ học của mình thật nhanh trong vòng 14 ngày thì cô Auli nói là cô ấy sẽ gửi ngay cho các bạn một học bổng, và các bạn chỉ cần trả có 4.500 euro cho cả một năm học thôi các bạn ạ. Thank you very much. Now it's very, very clear, I hope, for all of our audience as well. Well, while we are still discussing the questions that we received in advance, please do not hesitate to send us questions in the chat. You can write them in any language you want, and we will be happy to answer. Các bạn ơi, mình không biết là các bạn đang ngồi ở đâu, có lẽ là trong phòng của mình ở Việt Nam. Các bạn đừng ngại, các bạn viết câu hỏi của mình bằng tiếng Anh hay tiếng Việt cũng được, mình sẽ giúp các bạn dịch cho các cô và các cô sẽ trả lời cho các bạn nha. Okay, so let's continue our discussion, and now let's move on to the student apartment. So what is the
like how is it arranged, whether the university provides the student apartment or not, or can it be rented from private individuals, and also is there a possibility to live with a child, for example, in a student apartment? Cô Sophia nói về chuyện ở thì cô hỏi cô Auli là thế thì nhà ở làm sao, mà lỡ như các thí sinh có luôn gia đình đi theo thì chúng ta sẽ kiếm được chỗ ở như thế nào? In Finland, normally universities don't offer dormitories for students, but students are responsible for finding their accommodation by themselves. Các bạn nhớ là nhiệm vụ tìm được nhà ở là nhiệm vụ của các bạn, thì trường sẽ cung cấp thông tin cho các bạn. Here in Joensuu, we have a student housing company called Joensuun Elli, which provides accommodation for students living here. Ở thành phố Joensuu thì có một công ty nhà ở ký kết với các trường đại học gọi là Joensuun Elli. Thì Joensuun Elli sẽ cung cấp nhà ở cho các bạn. Also, it is possible to rent apartment from the private markets. Thì các bạn có thể đăng ký nhà ở với Joensuun Elli, hoặc là các bạn có thể đăng ký nhà ở khu vực ở ngoài khu vực công, có nghĩa là những nhà mà người ta có thể cho các bạn thuê, chẳng hạn thuê nguyên một nhà hoặc thuê một phòng hoặc 2 phòng. There are shared flats for students and also studios. And if you're arriving with your family, it is possible to get a family flat as well. Thì chuyện nhà ở thì các bạn có thể ở chung một cái căn hộ mà có phòng ngủ riêng, và các bạn share chung khu vực chung với các bạn khác, hoặc là các bạn có thể ở trong một cái studio chỉ một mình các bạn. Và những bạn mà có gia đình đi theo thì chúng ta hoàn toàn có thể dễ dàng thuê được một cái căn hộ dành cho gia đình. Yeah. And then also a very important question to discuss is how to learn Finnish language, and also why is it so important to study Finnish language if your studies are in English, for example? Yeah. Cô Sophia nói là các chương trình học thì bằng tiếng Anh. Thế thì học tiếng Phần làm sao? Học tiếng Phần khó không? Và tại sao phải học tiếng Phần? As a part of every degree, our English thought degree, there are compulsory Finnish language courses included. Trong chương trình học của các bạn có các khóa học tiếng Phần gọi là bắt buộc á. So when you're studying with us at Karelia University of Applied Sciences, you will learn Finnish language. Các bạn nhớ là phải học tiếng Phần thật chăm chỉ vào nha. Yeah. It is important to learn the Finnish language to make sure that you will integrate to our society, and it will enhance your chances to get work after your graduation here in Finland. Các bạn biết gì không? Sau khi học tiếng Phần rồi á, thì các bạn có thể giao tiếp với tất cả bạn bè bản địa, với dân bản địa bằng tiếng Phần. Và các bạn nhớ là học được tiếng Phần rồi thì các bạn sẽ giống như là con rồng mọc thêm cánh, có nghĩa là các bạn có thể tìm được cái cơ hội việc làm của mình rất là dễ dàng. Và Karelia là cái vùng mà chúng tôi rất là mong muốn là các bạn đến, và các bạn sẽ học tiếng Phần, sau đó các bạn tìm việc làm và ở lại vùng này nha. Also, our scholarship system is based on the progress in the Finnish language studies. So we want to, reward students who are studying hard with the Finnish language. Để tạo cho các bạn cơ hội việc làm và một tương lai tươi sáng thì thầy hiệu trưởng của trường Đại học Công nghệ Karelia đã dành cho các bạn năm 2 và năm 3 học bổng. Chỉ cần các bạn đạt tiêu chí tiếng Phần thì lập tức các bạn sẽ được tặng ngay học bổng, bởi vì chúng tôi muốn các bạn nói được tiếng Phần thật là giỏi để các bạn có được những cơ hội kiếm được việc làm và tương lai tươi sáng dành cho các bạn. Yeah, maybe could you please also tell us about the incentive scholarship? I think it's very interesting to know about it. Yes, we have a new scholarship system, and it is possible to get an incentive scholarship of 500 euros after you have studied a certain amount of Finnish language studies in our university, and you have taken a national Finnish language test. Thì cô Auli mới nói là thầy hiệu trưởng đã dành cho các bạn học bổng rất là nhiều để các bạn có được tiếng Phần giỏi vào năm 2, năm 3. Còn nữa,
là khi các bạn đậu được tiếng phần cấp độ quốc gia thì các bạn sẽ được nhận thêm 500 euro tiền học bổng nữa cho các bạn. Thì tại sao chúng ta không học nhỉ? Yeah. Yes, and I also wanted to add here a bit because I was a student myself at Karelia. I studied international business, and during my studies I took not only compulsory courses of Finnish language but also some additional ones. So I think that here is, if a student wants to study Finnish language, he or she has lots of opportunities for this. For example, a student can take a course that is related to Finnish for work and for working life. There you will be preparing to do your CV in Finnish language. You will be prepared to to do an interview in Finnish language. Also, you will have possibility to participate in traditional coffee break talks in Finnish and discuss the weather and news. It's a very, very practical course where you can, extend your knowledge in this specific area. Cô Sophia nói với bạn, cô ấy đã từng là sinh viên của trường này, cô ấy học International Business, thì cơ hội học tiếng phần nói chung là rất là nhiều, và cô ấy cũng đã từng tham gia khóa học tiếng phần dành cho công sở, có nghĩa làm sao viết được CV của các bạn bằng tiếng phần, làm sao phỏng vấn bằng tiếng phần, giao tiếp bằng tiếng phần ở công sở như thế nào. Thì các bạn nhớ là cơ hội nằm ở đó, các bạn cứ học tiếng phần thật là nhiều vào để các bạn chứng minh được bản lĩnh của mình với người phần nha. What do you think about Katri, about the Finnish language? You speak very well. Cô Auli hỏi mình là tiếng phần của mình như thế nào. Thực sự thì mình rất thích tiếng phần. Khi mà mình đến Phần Lan thì mình học ngay tiếng phần, học thật là nhiều vào để mình có thể giao tiếp được với các đồng nghiệp của mình, với dân bản xứ bằng tiếng phần. Và tới bây giờ thì mình có thể nói thật luôn là nó là một cái ngôn ngữ mà mình có thể nói rất là nhanh, nhanh cỡ như tiếng Việt hoặc là tiếng Anh đấy các bạn ạ. Yeah, I personally think that it's not only, well, it is important for a student to study Finnish because the scholarship is sort of strongly related to it, but also if a person wants to integrate into Finnish society and also wants to continue working here and stay in Finland, then it is super important to learn Finnish language and to be able to communicate with people, even if your work, let's say, or studies are in English, still in order to be part of the team, you need to be able to speak Finnish. Thì cô Sophia cũng vừa mới nói là các bạn đừng có ngại, tiếng phần không khó, tại vì nếu các bạn đã học rồi, học được rồi và chúng ta đã nói được và sử dụng được tiếng phần rồi thì đó là một công cụ rất là hiệu quả để có thể gia nhập vào trong xã hội, và các bạn sẽ biết là những sự kiện gì đang xảy ra, chúng ta sẽ tranh luận với các bạn bản xứ bằng tiếng phần hoặc là tìm các cơ hội của mình bằng tiếng phần. Và mình nói thật, với kinh nghiệm của mình hay với Sophia, với tất cả các bạn sinh viên quốc tế ở đây thì tiếng phần rất là dễ thương đó các bạn thử học nha. Okay, and now let's switch to another important issue for students is working while studying, because yes, of course, it's studies take the majority of the time. However, people are always wondering, is it possible for a student in Finland to do a part-time job during studies? And maybe you, Auli and Katri, do you have any hints on what kind of job could it be or not? Yeah. Cô nói tới việc vừa học vừa làm. Xem cô Auli trả lời thế nào? Yes, for students it is possible to work during their studies with the student residence permit. I think it's 30 hours. Yes, per week, per month, per week. Cô Auli nói là với sinh viên, cái visa sinh viên các bạn có thể làm tới 30 giờ một tuần. Yeah. And that's for tips for finding a job. Maybe I'm not a perfect person for that. Of course, you must think what you're good at. Look for your interests, and maybe you can make a living for that. Many students are working with the field of tourism and restaurants, hospitality sectors, and
Yeah. At least, yeah. Yeah, I know, for example, some of my classmates were working in posts, and also, yes, as Auli said, in restaurant field, and some also one possibility. Well, maybe it's not real part-time job, but still, it's you can become a student ambassador at our university. So we do select several students that are hosting our social media channel and also participating in different events, and they represent the student point of view and share their own ideas with the prospective applicants. Thì theo kinh nghiệm của các cô á, thì tùy ý thích của các bạn thôi. Các bạn có thể tham gia vào làm ở nhà hàng hay là làm ở công nghệ, làm ở các công việc mà thuộc lĩnh vực du lịch, hay là các bạn có thể trở thành đại sứ của trường Đại học Công nghệ Karelia. Thì nó cũng là một công việc đó các bạn ạ. Okay, so we still have 9 minutes left for our stream, and we hope that it is interesting to you. But if you still have anything to ask, you can send questions in the chat. Do not hesitate to do it. Các bạn đừng có mắc cỡ, nếu như chúng ta có câu hỏi thì các bạn gửi trong cái chat rồi các cô sẽ trả lời nha. Okay, so what else can we discuss here today? Maybe we can talk a little bit more about our degree programs that students can apply to. So I know that what is so unique about the programs, especially international or industrial management, and information and communication technology, is that they've been developed together with local employers here in the region, which means that students who are studying this program, when they graduate, they do receive the certain skills that are needed in the area, which are up to date and which are sort of very unique, and this will increase their chances to get a job. Đó là một cái điểm rất là quan trọng. Trường Đại học Công nghệ Karelia gắn liền với các công ty, có nghĩa là các công ty cần các cái kỹ năng nào thì Trường Đại học Công nghệ Karelia sẽ đào tạo các bạn với những kỹ năng đó. Chính vì thế mà khi các bạn được gửi đi thực tập, đây là phần bắt buộc nha. Ở các công ty thì rõ ràng cái phần mà Trường Đại học Công nghệ Karelia đào tạo cho các bạn đã giúp được các bạn rất là nhiều để có thể đạt được cái tiêu chuẩn là ứng cử viên tương lai cho các cái nghề nghiệp và cho các công việc tại các công ty mà mình đang thực tập hoặc là các công ty mình xin vị trí làm việc ở đó. And another important question that we can discuss is a free time. So can you please, Auli, tell your ideas? So what a student in your INSU can do in his or her own free time? Lỡ các bạn bị rảnh thì các bạn sẽ làm gì? Cô Auli sẽ nói cho các bạn nhé. Here in Joensuu and in this region we have a beautiful nature. So first of all, you must and you will for certain enjoy of our beautiful nature. Joensuu là một khu vực rất là xinh đẹp, có một dòng sông vắt ngang thành phố và có rất là nhiều phong cảnh rất là đẹp và nên thơ. Đó là điều đầu tiên mà các bạn sẽ cảm nhận được và các bạn sẽ cảm thấy cuộc sống này thật là xinh đẹp khi các bạn đến thành phố này. And in our university we have a good variety or offering of several sport activities. Finnish people likes to do a lot of sports. We have this Suketta association. Is it so? Yes, so to call? Yeah. So students can participate in a lot of activities via data service. Thì trường có cái hệ thống Suketta, hệ thống thể thao. Hệ thống này bao gồm tất cả các môn học từ bơi lội, bóng chuyền, bóng chày, yoga, võ, như taekwondo chẳng hạn, hay là tất cả các môn học mà các bạn thích như thể hình, hay là dancing in teams.
thì các bạn cứ chọn cái môn mà mình thích và các bạn nhớ đi tập, và nó sẽ rất là tuyệt vời, và hổng chừng là các bạn sẽ gặp được mình, hay là gặp được Sophia, là gặp cô Auli ở trong mấy cái lớp học đó đó. Thì staff cũng đến các lớp học thể thao của trường đó. And in every of our degree programs, we have a student tutors. These are students of the second or the third year of the same study field, and they take care of the freshmen, so to say, organize a lot of activities for the newcomers, and certainly you will spend a good time with them. Mình quên nói với các bạn nữa, vào mùa đông á, thì các bạn sẽ đi thực tập như trượt tuyết, trượt băng, các môn thể thao mùa đông mà các bạn chưa từng trong đời các bạn có thể thử được. Chúng ta phải thử. Và cô Auli nói là khi mới đến thì các bạn mỗi một nhóm sẽ nhận được gọi là một tutor, gọi là anh chị. Nói chung là của các lớp trước thì họ sẽ hướng dẫn các bạn để các bạn có thể nhanh chóng hòa nhập vào cuộc sống với thành phố Joensuu và trường Đại học Công nghệ Karelia. And also, speaking of student organizations and associations, we have a student organization called POCA, and they do arrange also some after studies events, like networking, some handcrafts, some movie watching, etc. And every student is welcome there. Trường Đại học Công nghệ Karelia có một cái hệ thống gọi là hiệp hội sinh viên, gọi là POCA. Và các bạn sẽ không có bị buồn với hiệp hội này đâu, bởi vì hiệp hội này sẽ tổ chức cho các bạn những chuyến đi dã ngoại với các sinh viên quốc tế khác, tổ chức những buổi đi xem phim, tổ chức những buổi hoạt động ngoài trời dã ngoại, và chẳng hạn như đi thăm các phong cảnh đẹp như Cô Ly chẳng hạn. Nên các bạn nhớ là khi các bạn sang đây thì các bạn phải thật là tích cực với các hoạt động của POCA các bạn nhé. Yeah, so we still have 3 minutes left, and maybe if anyone wants to ask their questions, you can do it now. Các bạn còn 3 phút thôi, các bạn có muốn hỏi gì không? Hỏi danh Lan các bạn ạ. Một lát thì sẽ hết thời gian đấy. Okay, so well, before we finish, if we continue with time talking about free time activities, so have you, Auli or Kadri, have you tried yourself any of this, for example, Sugetta activities, and how was it? Cô Sophia hỏi là mình với Auli có tham gia vào các câu lạc bộ thể thao của Sugetta không? I've been participating some aerobics lessons, and also I've went to gym via the Sugetta service. Yeah. Auli đi đến phòng gym của Sugetta và Auli đi đến các nhóm học aerobics. Còn mình thì mình đi học võ, taekwondo. Mình rất là thích cái món này và mình học yoga nữa các bạn. What about you? I've been to so many different. Yeah, we can like discuss it for ages. Well, first of all, when I was a student, I of course went to the gym, because we have also gym here in one of our campuses in Tikkarinen campus. Then I've been going to mountain climbing. I even tried pole dance once. Yes, it's very hard. Yeah, maybe yes you can. Cô Sophia, cô ấy nói là cô ấy đi tới phòng gym, xong rồi cô ấy còn học luôn leo núi, rồi cô ấy cũng học luôn cái món múa cột á, leo cột á, nhưng mà cô ấy bảo leo cột khó lắm các bạn ạ, không có dễ đâu nha. Yeah, and also I remember that once within this Sugetta program, there was one association organized a cooking evening. Well, it's not very related to sports, but still it was possible to participate, where people from different so not only from Karelia, but from different students were able to participate, and we were cooking some traditional Finnish food. Sugetta còn tổ chức cho các bạn các ngày hội nấu ăn, có nghĩa là các bạn sẽ nhóm lại với nhau và nấu cái món ăn của đất nước của mình và trình bày và cho các bạn của các nước khác thử. Thì cô Sophia rất thích những cái ngày hội này. Yeah. And well, of course, I also did some Zumba classes, some aerobics, yoga, etc. So yeah, I tried to take maximum out of it. Cô ấy học rất là nhiều món khác nhau, vừa dancing, Zumba, rồi học các khóa học khác nhau của Sugetta, và có nhiều khóa học lắm các bạn để cho mình có thể chọn. Yeah.
maybe we can wrap up and finish our today stream. So thank you very much for watching, and if you still have questions left, I'm gonna send an email address from our admission services, which you can send your questions to. And thank you very much for watching, and yes, have a nice evening. Cảm ơn các bạn rất là nhiều vì để lắng nghe câu chuyện của cô Auli, của Sophia và của mình, và hy vọng gặp được các bạn sớm ở trường Đại học Công nghệ Karelia. Nếu như các bạn còn câu hỏi thì các bạn gửi thư vào cái email admissions@karelia.fi nha các bạn. Kiitos. Chúc các bạn Bye thật là bye. khỏe. Hẹn gặp lại các bạn sớm ở Karelia.